Chào mọi người nhé. Hôm nay mình sẽ sửa cái nồi Hitachi với cái lỗi H3 nha. Khách hàng thì báo là cứ nấu đến giữa chừng ấy thì nó ngắt, nó không cả sôi đấy. Thì mình có cắm thử nhá, và mình cắm thế nên nó báo lỗi báo H3 đấy. Mà khi mình cắm lại thì nó không còn lỗi báo lỗi H3 đâu, nó lại bấm nấu bình thường các bạn nhé. Đây, cắm vào cắm nguồn vào đấy, nó lại bấm nấu bình thường này. Đấy, không hề có lỗi H3 đâu nhá. Với những cái lỗi H trên dòng Hitachi thì thực sự là mình cũng không nhớ hết, không thực sự mình làm nó không nhớ mã lỗi đâu. Mình chỉ quan tâm đến nó có những cái biểu hiện của nó thôi. Như con này thì đây, quạt thì mình có thích quay này nên lỗi báo về cái phần nhiệt nhá. Về phần quạt đã chạy ok nha các bạn nhá. Mình test thì thấy nó báo H3 mà lồi có ăn dòng nha các bạn nhé. Có ăn dòng này, vẫn ăn 8A này các bạn, là nhìn này. Nhầm nhá, đúng 8A nhá, 7,8 7,9 này, 800W đây này. Mà nấu mình không rõ, tại vì mình cắm để đấy thôi, để đấy nó chạy khoảng, hình như là khoảng còn 15 20 phút gì đó thì nó báo H3 đây. Mình nấu nhanh 35 phút này, thì chạy được 1 phút này, dòng ăn này, có nóng các bạn nhé. Đấy, có nóng rồi này, quạt có quay này, báo lỗi H. Lỗi H thì là cái lỗi về nhiệt độ, về cảm biến nhé các bạn nhé. Dù nó là H1 H2 H3 H4 hay H5 H6 H7 thì nó đều là cảm biến. Nó sẽ cảm biến, nó sẽ báo về cái nhiệt độ trên IGBT, trên khiển, trên đáy lồi, lắp vung. Thực ra mình làm mình không cần nhớ là cái gì đâu, mình đo nó có sai khác là mình sẽ kiểm tra. Khả năng là đến lúc nhiệt độ nó nóng quá là nó không nhận ra các bạn nhé. Đây, mình thử tắt đi mình xem cái cảm biến đáy nồi nó có vấn đề gì không. Không vấn đề gì cả. Đây mình lắp lại rồi mình thấy ốc mình tháo ra là nó hơi xô lệch. Mình lắp lại và mình test lại đây các bạn ạ. Mình vừa nhấc cái này ra thì hai con gián nó chạy ra khỏi bàn các bạn. Tí nữa lại phải kiếm xem cái lọ vi sinh diệt gián đâu, lại phải nhỏ xe để nó có ra nó ăn vào để nó chết thôi. Chỗ làm việc mà có gián thì rất là nguy hiểm nha các bạn nhé. Chỗ mình thì rất là nhiều đồ, nên là cái cân bếp của các bạn thì cố gắng làm sao dùng cái thuốc vi sinh ấy. Vi sinh thuốc vi sinh thì gián nó sẽ ăn thuốc vi sinh đó và nó chết, thì gián nó có cái tập tính. Đây mình gỗ đây các bạn nhìn đây, nó rơi ở đây đầy bàn này, có chân gián này, có cất gián ở đây này. Nên là sửa nhiều khi sửa chữa nhiều khi tháo ra rất là ngại, tháo luôn ở trên bàn. Hoặc phải có những cái bếp với những cái nồi nó dán nó rất là nhiều luôn. Này mình tháo ra mình nhìn để xem những cái chỗ này nó có không kênh không. Nó kênh này thì cái nồi nó không tiếp xúc được cái rốn này. Để biết nó có tiếp xúc được hay không nhé các bạn nhé, thì mình sẽ bôi một chút keo tản nhiệt vào đây. Bôi keo tản nhiệt để xem nó biết cái cảm biến đáy nồi nó sẽ có chạm vào xoong không. Vì nhiều khi xoong nó không đúng nhá, xoong nó không đúng là mình đặt xoong lên là cái cảm biến đáy nồi nó không nhận biết được cái nồi, nên là nó cứ phát xung mãi. Đây nha, thì mình bôi đúng ở giữa nha các bạn nha.
đặt xuống này, có chạm nha các bạn nhé. Nhiều trường hợp mình sửa lồi đó, không phải đúng lồi của nó ấy, thì đặt nó không chạm nhé. Cái này nó chạm rồi này, mình sẽ tháo ra để mình biết được xem là khi nó báo lỗi nhé. Báo lỗi mà mình rút điện ra là cái này nó mất mã lỗi luôn, nên là mình sẽ cắm tiếp nhé. Cắm tiếp test ra mã lỗi thì mình sẽ quay cho các bạn xem. Đấy, chờ nhá, 34 phút thì chờ cũng khá là lâu rồi. Đây mình hay dùng cái thuốc diệt dán này và một cái loại nhỏ, nó nhỏ hơn cái loại này. Đây nó có tên như này ở trên Shopee ấy. Mình mua có một loại nữa cùng với cái shop bán này nhá. Nó là thuốc vi sinh, nó có loại nhỏ hơn thế này. Nó nhỏ như cái lọ thuốc nhỏ mắt ấy, nhưng mà loại đấy mình dùng hết rồi, mình vứt vỏ đâu rồi. Đợt trước mình dùng xong thì mình vứt vỏ này, mình vừa kiếm nhưng mà khả năng là mình dọn dẹp và mình vứt thùng rác rồi. Cái này thì tuyệt đối tránh xa trẻ em nhé các bạn nhé. Nó nhìn nó giống như màu như cánh gián, như kiểu mật ong ấy. Cái này mình sẽ rút cái này ra, cái này mình bóp như bóp thuốc trẻ em các bạn ạ. Nhỏ vào các góc. Mình thì cứ tuần 2 tuần là mình sẽ nhỏ vào các góc, góc bàn hay là góc nhà ấy. Thì không no dán nha các bạn nhé. Thuốc vi sinh nó rất là rẻ thôi. Thuốc vi sinh thì có rất là nhiều loại nhé. Trước mình sẽ mất khá là nhiều tiền về thuốc dán đấy. Có những cái loại thuốc xịt, những cái thuốc nọ thuốc kia, nhưng mà về sau mình dùng những cái loại thuốc này chỉ sợ loại thuốc giả thôi, chứ còn thuốc này mình đã dùng nhá. Có loại dán Đức hay dán nọ dán kia thì mình đã xử lý, đã nhỏ các góc là gian bếp với các chỗ làm việc của mình đã không còn cái bóng dáng cái dán đấy các bạn nhé. Đấy, mình chờ thì con này nó vẫn còn khá là nhiều thời gian này, phải chờ thêm nhá. Chạy nó khoảng 27-28 phút này là vào H3 này các bạn này. Nhiệt độ trong xoang là bắn khoảng 120 độ này. Đây là nỗi H3 này các bạn này. H3 rồi nhá. H3 thì qua thời điểm này nó đang dừng nhá. Này mình chỉ cần rút ngắt điện là nó sẽ mất lỗi H3 này ngay. H3 này thì mình sẽ đo sống nha các bạn nhé. Đo sống xem cái điện áp ở chân cảm biến nó là bao nhiêu vôn. Khả năng là nó không nhận được nhiệt độ đấy. Hơi khó nha các bạn nhé. Mạch thì mình chưa tháo cơ. Để này đo rất là, đây mình sẽ cắm cái chân đồng hồ đo vào. Này 0,93 này. Đây, đồng hồ tay mình cầm này hơi khó nhìn đấy các bạn nhìn này. Đây 0,96 này. Đây là một cái cảm biến đáy lồi nhé các bạn nhé. Còn cảm biến trên đắp lồi là mình hơi không rút ra được nên là khó đo nha các bạn nhé. Hơi khó cắm đấy. Này vẫn được 3V này. Cảm biến đáy lồi này. Đó, nó bắt đầu vậy, nó còn 1V này các bạn này. Lên 1V rồi này. Này thì mình có thể thay thử cảm biến nhé các bạn nhé. Thay thử cảm biến để mình test nhé. Này bấm xóa lại mất này các bạn này. Và lại bấm lấu nó lại chạy bình thường này. Đó. Cái này mình sẽ để ngoại và mình đo lại cảm biến, và mình hoặc là mình trong cái thời gian chờ nó ngoại mình sẽ thay cái cảm biến khác nhé, để test cho mọi người xem nhé. Đây mình bỏ ra mình bấm lấu lại, nó lại H3 luôn các bạn này. Đấy, 1,21V này. Tháo thay cảm biến nhé. Đây là cái cụm cảm biến mình đo nhá. Mình đo nó báo có 0,96V này.
mà đo cái trên cảm biến lắp nó là hơn 3V đấy. Có thể nó lỗi cảm biến nhá, hoặc có lỗi trên đường cảm biến đấy. Mình không có cảm biến thay thì mình sẽ tháo cái này ra mình thay nhá. Còn đây mình có cảm biến của cái lồi tương tự như này mình sẽ thay sang nhá. Mình thì lấy cái mới, nhưng mà mình sẽ hướng dẫn các bạn. Các bạn cứ tháo này ra, mình thay mới cũng được nhá, không cứ là cứ phải zin nhá. Con của nó 40k thì mình thay 50k thì cũng không có vấn đề gì các bạn nhé. Nó chỉ hơn một chút thôi. Ở cái lồi cơm thì cũng không có ảnh hưởng quá nhiều đâu. Đây mình có những 4 góc này, nó bóp vào cái góc này này. Đây nhá. 4 cái góc này nó bóp vào để nó giữ cái phần nhôm này nó không bị tụt ra nhé. Phần nhôm này nó sẽ dẫn nhiệt làm cho cảm biến nó báo đấy. Thì mình đấy, mình lấy những cái như của mình cậy banh nó ra thôi. Tháo cái này cũng đơn giản mà. Hoặc là có thể mình làm nhiều rồi nên là mình xử lý nó sẽ nhanh hơn các bạn thôi. Chứ còn các bạn chưa biết làm thì cứ từ từ. Đây. Đấy, cảm biến này. Cảm biến này nó còn bọc nhé các bạn nhé. Còn một số cái hãng cái cảm biến nó còn chả bọc đâu. Thực ra bọc cái này để nó nếu mà các bạn muốn không bọc nhé thì các bạn phải phủ một cái lớp giấy cách điện ở đây, để cho cái phần cảm biến này nó có dẫn đấy, không bị chạm vào cái phần này, sinh ra nó bị chập chân nhá. Còn đây họ bọc này nè, nó sẽ bớt được cái phần lót ở đây. Đấy, như thế này mình tháo ra. Đây mình tháo ra nên là chưa biết là nó có ngoại hay không. Đo nha các bạn nhé. Đo này, tay mình không sờ vào đi, sờ vào đo xem nó bao nhiêu nhá. 38k này các bạn này. Cái cảm biến này theo năm tháng thì có thể nó bị sai số nhá. Mình đo bây giờ đang 40k đấy, mình thay con 50k vào nhé các bạn nhé. Đây là cái túi 50k của mình này. 50k là mình dùng khá nhiều nên mình mua mấy chục con dùng dần đấy. Cần thì mình sẽ thay mới đấy. Này nó sẽ hơn to hơn chút đây các bạn này. Thân nó to hơn này. Thực ra to bé này cũng không quá quan trọng đâu. Nhưng mà to thì nó đút vào cái ống ghen này nó sẽ khó khăn đấy nhá các bạn nhé. Và cái này thì cái này thì mình có thể hàn nhé. Mình xoắn 1-2 vòng đây, mình hàn thiếc vào là nó chắc này. Còn không thì mình cũng chỉ có thể xoắn nhiều vòng là mình cũng thoải mái này. Để đảm bảo cho nó thì mình hàn vào thôi. Hàn cho nó 1-2 mối thiếc và là đảm bảo nó dẫn tốt ngay nhé các bạn nhé. Nhiều bác cứ hỏi mình mua ở đâu thì khi mình không có cái tháo lồi sẵn thì mình thay thôi. Con này nhà sản xuất nó 40k thì giá trị 40k thì mình thay còn 50k và cũng không có vấn đề gì nhé các bạn nhé. 50k nó có nhiệt nó sẽ ra nhiều hơn một chút thì cơm của các bạn nó chỉ ngon hơn này, nên là nó không ảnh hưởng gì đâu. Còn nồi nào mà nó đã kém rồi, cái lớp đáy nồi nó bong nhiệt, bong rồi cái nó có cháy rồi thì cũng chả ảnh hưởng phải do cái cảm biến đến đâu nhá. Mình có thay không hết được đâu, cái lớp cách nhiệt này nó khác rồi. Đấy, theo mình cắt cái phần này là cái phần cảm biến cũ đi và mình nắp vào là ok cho các bạn nhé. Đây là mình đã nhét vào ống ghen các bạn nhé. Cái này chỉ có ghen nó chỉ có một đoạn này, để tác dụng nó sẽ không bị chập nha các bạn nhé. Tút vào đây là ok rồi. Mình lắp lại và mình sẽ đẩy nó vào đây.
đẩy cái chỗ mình đã bóp vào đây. Cái này thì mình cũng dí 4 cái là cái kìm dí 4 cái là nó lại như cũ rồi. Đây, xong các bạn nhé, như zin luôn. Giờ mình nắp và mình test lại nha các bạn nhé. Mình đã thay cảm biến nhá, và giờ mình là phải test lại nhá. Test lại mà may mắn thì được luôn nha các bạn nhé, còn không thì chưa chắc đã được luôn đâu. Thì hy vọng là cũng được luôn nhé. Mình lại bấm nấu nhanh nhé các bạn nhé. Đây, chọn nấu nhanh ở đây này. Ồ, H3 luôn rồi các bạn này. Ồ, hay là mình chưa cắm, chưa chặt nhỉ. Ồ, cắm lại, chặt nó lại lấu được rồi này các bạn này. Đây có nghĩa là cảm biến mới đấy. Để mình test thêm nhá. Đã thay cảm biến này các bạn này, không được các bạn nhé. Nên là mình phải kiểm tra mạch nhá. Kiểm tra dò mạch từ cái mạch cảm biến đáy lồi nhá lên nhá, xem nó ở đâu nha các bạn nhé. Đấy, nên là mình biết mã lỗi, mình bảo nó là lỗi cảm biến, mình đo nó thấy nó tụt nhưng mà không phải nha các bạn nhé. Nó chỉ là một cái nguyên nhân thứ yếu thôi, là những cái nguyên nhân nó bị thì mình có khi mình phải tháo ra mình biết được. Cái bài này có hiện tượng rơi rồi các bạn này, hoặc là lâu nó mục rồi vỡ này. Đây mình cái này thì mình tháo ra rồi. Cái này nó mình thấy có dán nhá, có dán chạy từ đây ra. Mình vừa phải đi tìm cái lọ dán để mình nhỏ vài giọt xung quanh cái chỗ bàn mà làm việc để nó thu hút cái dán nhá, để dán nó ăn vào nó sao nó chết, để mình đỡ bị nó đẻ sinh con đẻ cái ở đây thì rất là nguy hiểm. Không rõ là khi mình tháo này ra có còn con dán nào chạy ra nữa không. Ây, có một con các bạn nhé. Đây có một con này. Đó. Đây các bạn có nhìn thấy không? Đấy, cái góc này này, điện thoại mình zoom nó các bạn có thể là hơi khó nhìn, nhưng mà là góc này góc cái mũi tay mình chỉ này. Mình phải dừng rồi mình đi đi xì qua đó các bạn nhé. Giờ mình sẽ đo cái cảm biến này khi không cắm cảm biến nhé các bạn nhé. Đây là cái dây, hai cái dây màu đỏ này, dây cảm biến này. Thì đây nó hàn thẳng lên trên mạch nhá. Mình dò ra thì nó ra cái rắc này các bạn nhé. Rút cái rắc này ra. Mình đo trên đây cái điểm này. Điểm chỗ này đo cảm biến này. Ở đây là cảm biến nhá. Xem nó được bao nhiêu vôn này. Mình đã câu tắt cầu trì nhiệt này, nên là mạch nó có nguồn đấy nhá. Các bạn nhìn này. 1V này. Này cũng có 1V này các bạn này. 1V thì đang có vấn đề nhá. Mình cách check kiểm tra xem cái này có dán hay là không biết có phân dán nó chập trên cái đường đấy không. Tháo khiển này nhá, có thể khiển bị rơi nhá, rơi vỡ nhá. Cái trường hợp rơi vỡ là cũng có thể nhá. Tháo ra check thực tế xem. Kiểm tra thật kỹ xem. Nhìn qua xem nó có vỡ lứt đường nào không. Cái mạch này hình như là mình cũng có thì mình thay đấy, nhưng mà thì, xem nó có bị lặng không thì mình hãng kiếm thay nhé. Mình sẽ dò và mình sẽ xem nó hỏng đâu rồi mình chỉ cho mọi người xem nhé. Còn
Rồi thực ra mình cứ nhìn xem nó từ cái điểm này này, điểm này nó đi lên đây, đi lên đây, lên đây về phần cáp lên khiển này, ra đâu thì mình cứ dò theo như là mình đi đường thôi, đi đường thôi. Còn nếu mà về điểm mát ấy, các bạn nào biết dò mạch thì về mát là mình sẽ thôi chẳng hạn, là mình sẽ biết nó đi đâu như nào nhé. Hình như mình phát hiện ra có vấn đề rồi các bạn này, đây nhá. Khi mình dò từ cái bo công suất lên đây này, qua chân cáp này, lên khiển này, đây có cái nguồn nguồn này, nguồn 5V cấp cho mạch cảm biến nhá. Đây mình đo này, đang có 1V này các bạn này, bạn nhìn đồng hồ là 1V nhá. Thì đấy, các bạn thấy đây chưa, có 5V này. Mình sờ vào cái cáp này, sờ vào cái chân cáp này, cáp này thì mình cũng chưa rõ là có thể là hỏng cáp hay là mình đậm vào cái gì, nhưng mà mình sờ vào cái cáp này, nó đang có có 1V, giờ nó lên 4,9V này các bạn này. Mình chưa đo xem là nó bị đứt hay không nhá, nhưng giờ nó lại có rồi này. Trước đó thì mình cũng sờ vào đây, nó đang mất không phải là mất mà là nó còn 1V đấy. Đấy, giờ lại lên này. Đấy, như này chạy như này chắc chắn là sẽ là không báo H3 rồi. Giờ mình sẽ vặn vẹo để cho nó không có 1V. Để nó có 1V để mình đo xem có phải hỏng cáp không nhá. Đây là 1V này, 1V đây rồi này. Các bạn nhìn đồng hồ 1V này. Tắt đi nha. Để mình đo châm thông mạch xem là có đứt không nha các bạn nhá. Này thì nhìn thấy khó nha, cái địa điểm trên này, cái đếm từ chân cáp bên này sang là chân thứ 5 nhá. Từ chân bên này sang là chân thứ 5 nhá các bạn nhá. Mình đo xem nó có đứt không nhá các bạn nhá. Đây này, 1 2 3 4 5 này. Thông này các bạn này. Không đứt nhá. Vậy nó đứt ở đâu nhỉ? Mình thử đo là cái chân khác này. Chân 4 chân 5 lại thấy thông nhau này. Chân này nhá, mình đo chân 4 chân 5 lại thông này. Mình chưa dò xem nó có thông nhau không, nhưng mà trên cáp này thì lại không thông nhá. Trên cáp là chân 4 chân 5 là không hề thông nhá. Mà đo để đo chân là đo trên này này. Đo trên chân cáp này các bạn này. 4 5 không hề thông nhá, nhưng mà đo ở trên này. Đo với chân 5 trên này mà đo với chân 4 thì lại thông nhá. Đây mình để chân 4 chân 5 thông này. Rõ ràng là sờ trên mạch thì không, đo chân 4 chân 5 này không thông nhau. Chân 4 chân 5 không thông nhau, chân 4 chân 5 trên này cũng không thông nhau nhá. Kể cả chân 6 thế không thông nhau, nhưng mà đo trên chân cáp này lại thông này. Thì mình kiểm tra cáp thôi. Xem cái điểm bẻ này nó có bị gãy gập không? Gãy gập nó có bị chọc sang không? Cái cáp này thì rất là tốt nha các bạn nhé. Cái này thì nó chả bao giờ mình căn bản là cái mạch này để nguyên này, không không gập lên gập xuống thì nó khả năng gãy nó rất là ít nhá. Mà những con này hiện tượng nó đang bị chân đây này, 1 2 3 4 5 nó bị chân này, chân 5 này. Đó, khi cái chân đấy nó đứt, nó mất 5V đấy. 5V thì trên nó sẽ báo H3 nha các bạn nhé. Đo lại này, trên này đấy lại có 5V này, này. Đó, nên là khả năng là hỏng hỏng
hỏng cái cáp cáp lối giữa bo công suất và bo khiển, hay nói một cách văn hoa nó là lỗi giao tiếp nhá, lỗi giao tiếp giữa bo công suất và bo khiển. Đây mình đo lại này, chân 5 này, chân 5 ở trên này này, thông nhá. Đo chân 4 này. Đấy, bây giờ lại các bạn thấy nó lại không thông rồi này. Đấy. Đây mình đã check cái chân này các bạn này. Cái chân này rất là đẹp nhé. Không có hiện tượng gãy đâu. Tại vì bo nó rất là mới và không có hiện tượng tháo ra tháo vào, nó gập lên gập xuống nó gãy chân nhá. Còn cái bo công suất này thì cái phần này thì mình chưa tháo ra. Chưa rõ là nó có đứt ngầm không. Vì lúc nó được lúc nó không ấy. Mình tháo ra xem nha. Đấy, nó cứ chập trần thế mình mà đo mà lại thấy lên thì lắp vào nó lại trả khách, sau nó lại báo H3 thì nó rất là mất công nhá. Tìm để xem nó bệnh nó ở đâu, có đúng cái phần cáp này không. Cáp này không thì mình mổ ra mình câu dây được nhá. Cái này thì câu dây thoải mái, nó không cáp này nó không như những cái phần khác là nó gập đi gập xuống mình còn cái phần này mình câu thoải mái các bạn này. Đây cái này còn dây này, không tháo dây ra, tháo dây cái rắc quạt này ra là mình kéo cái bo công suất là nó không ra đấy. Dây dợ, dây dợ cái dây này thì nó không bẻ lên bẻ xuống nó gãy được thì nó không như những cái lồi mặt khiển trên nó bẻ lên bẻ xuống thì nó gãy, mà cái này nó cố định một chỗ mà. Cái này nó có dán vào nên là cái chỗ trước lúc nãy mình check ở điểm này nó cũng có cất dán ở đây, nó làm hơi xỉn nhưng mà đo thì không cạo đi là nó vẫn đẹp nha. Đây cái chân mình kiểm tra này các bạn này, chân này không cái chân này không hề có hiện tượng gãy gập gì nhá. Cáp này thì nhìn rất là ngon rồi nhá. Cáp này mà từ lúc có khi từ lúc lắp cái bo mạch lên thì nó cũng chưa hề có một lần có vấn đề gì đâu. Này thì các bạn có thể đo, nhiều khi đo thế này nhá, đo thông ok đấy nhưng mà nó vẫn bị lỗi nhá. Khi gập lên gập xuống nó mới lại rời ra đấy. Này, thông này, thông này, thông này, thông này, thông này. Đấy, nhiều khi bệnh tưởng là đơn giản nhưng mà cũng mất thời gian nhé các bạn nhé. Các bạn có thể thực tế mình tay mình cầm vào thì các bạn thấy này, đang có hiện tượng đo này. Đo chân 6 với chân 5 này đang thông nhau này. Đấy. Có thể khi kết nối mạch này, chân 4 chân 5 này. Đấy, thông nhau này. Cái này thì mình cũng có thể soi nhé các bạn nhé. Soi qua thì cũng không có cái, lấy cái đèn này mình soi như này này, không có hiện tượng gãy nhá. Trong quá trình đo nhá thì mình phát hiện là cái này nó báo H0 hoặc là H1 thì cái điện áp cái chân tụ này cấp nguồn 5V này cho mạch cảm biến này thì nó là có 5V nhá. Còn khi mà không báo lỗi thì nó có 1V này. Này có 1V này các bạn này. Đây. Đây mình tắt đi. Tắt đi bật lại xem nó có H0 không này.
không hát không nha. Này bấm lỗ H1 này, H1 này mình đo này, H1 thì mình đo các bạn này, vẫn được 5V nhá, 5V này, bấm xóa lỗi nhá, xóa lỗi này, đo này. Trước đó mình đo nó còn có 1V đấy, đây các bạn nhìn này, đấy có 1V đó. Nó có liên quan đến chương trình không các bạn này, hay chip nhỉ? Đấy, khi mình xóa lỗi nhá thì nó đang 5V mà nó còn xóa lỗi xong nó lại còn có 1V đấy. Cái này thì mình sẽ phải dò kỹ xem là không này, khả năng là lỗi vì xử lý thì nó cũng khá là phiền nha các bạn nhá. Tưởng lỗi đơn giản đấy, đấy những cái lỗi mấy cái lỗi này tưởng đơn giản nhưng mà cũng khá mất thời gian nha các bạn nhá. 30 phút rồi nhưng mà chưa giải quyết được vấn đề gì. Đây mình câu cái điểm đo cho cái chân nguồn cấp cho mạch cảm biến nhé, ra cái chân của cái đồng hồ đo này. Đây các bạn nhìn nhé, để mình bấm lấu vào, mà khi không bấm lấu thì các bạn thấy cái điện áp nhá, bật lên này, các bạn nhìn này, có 1,2V nhá. Các bạn nhìn khi mình bấm lấu này, đó các bạn nhìn thấy 4,86 này, đó. Khi không bấm lấu cái là nó mất này, đấy. Nên là mình nghi con này đang đang lỗi vi xử lý nhá, hoặc là cái vùng ở trên khiển này, cái cáp này thì khó có thể nó bị gãy được các bạn nhé. Đấy cái bấm này nó có, khi mà chương trình nó không chạy là nó sẽ mất cái 5V này nhá. 5V này mình chưa cắm cảm biến đấy, còn khi cắm cảm biến thì nó sẽ có 3V đấy. Đây mình cắm cảm biến này cho mọi người xem nhá. Đấy, nhiều khi tưởng là cái lỗi đơn giản mà là ngon nhá, càng lỗi đơn giản thì nó lại nhiều khi nó lại rất là lỗi khó nhé. Thì chẳng mấy khi nó hỏng cảm biến, hay chẳng mấy khi nó lỗi dễ đâu, dễ kiểu đơn giản thay cảm biến đâu. Đây nha, đây là có cắm cảm biến này 0,98 này, các bạn nhìn mình nấu nhá, bấm nấu này, đấy nó lên 4,86 rồi này, đó đấy là khi mình có cắm cảm biến nha. Cứ bấm nấu là điện áp nó lên, mà khi khi nó tắt chương trình cái là nó còn có 0,1V này. Thấy mình rất là nghi cái con này lỗi khiển nhá. Cái này mình sẽ check kiểm tra xem có con tụ nào, mà khi mà bấm nấu nó đóng chương trình thì có thể có con tụ nào đó, hoặc là những cái tụ này này, tụ nhỏ nhỏ, những cái tụ bé bé này, có con nào nó dò nhá, hoặc là bản thân cái con vi xử lý này đang bị lỗi nhá, nên là lỗi chương trình. Nên là tại vì mình dò cái đường trên đường 5V về này, về nó có qua một con chở phân áp nó về vi xử lý này, đường mát cũng thế nhá, nên là rất thể là lỗi vi xử lý nhá. Này thì mình có thể sẽ phải kiếm cái bo, tại vì cái cáp này thì theo mình kiểm tra check là không có lỗi rồi. Mình sẽ có cái bo này thì mình nhấc chân bo ra, mình test cho các bạn xem để kết luận là vi xử lý nhá. Để lần sau mình có gặp những cái pan như này thì mình có thể kết luận ngay là chết vi xử lý, lỗi vi xử lý đi, cho nó làm việc nó nhanh. Chứ còn đòi đào cả ngày ra lại không ra bệnh. Các bạn nhìn này, nó đang báo H0 này, và điện áp nó có 4,9 này. Các bạn nhìn nhá, mình hủy nhá, hủy này, nhìn đồng hồ hủy này, đó đấy, thì là khả năng là khiển nhá. Để mình sẽ dò xem, không dò được thì sẽ tính sau. Sau khi mình dò nhá, mình hút hết cái chân này ra, mình cô lập này, mình check cái đường VTC các bạn nhé, đường cấp lên đây, cái điểm đỏ đỏ lên này, đường VCC này nhá, dò ra đây, các bạn nhìn VCC này, cấp cho đường cảm biến ấy, dò đây, đi ở đây, dò đây về cái chân B này,
chân B của cái con chăn Q4 này này. Cái con Q4 này nhá. Thì mình đo cái con Q4 nó có hiện tượng là dò từ chân B sang chân E. Nên là mình đang nghi ngờ nó đang bị ở đó nhá. Đây mình đo con Q4 cho mọi người xem này. Đây các bạn nhìn đồng hồ nhá. Mình đo con Q4 này, đo giữa chân B và chân E này. Đấy các bạn nhìn đấy. 0,088 á. Nhìn hơi hơi khó nhìn một chút nhưng mà các bạn nhìn nha, đây. Đấy. Mà chân B này dò về chân vi xử lý nhá. Nên là khả năng vi xử lý này sẽ to này các bạn ạ. Đo chân C và chân E thì không có dò. Mình sẽ nhấc cái con chan này ra nhé. Nhấc cái con chan này ra xem. Chan này thì mình nhìn qua là con này chắc là chân số các bạn này. Vì đây là từ chân vi xử lý ra, nó không qua một con điện trở nào cả. Chỉ có chân số thì nó mới không có điện trở nhé. Điện trở để hạn dòng ấy. Hạn dòng để đây mình nhấc đây nhá. Nhấc ra này. Sẽ để tạm cái chân ở đây. Để ở đây thì mình hàn cái chân C vào đây mình đo. Đây mình đo giữa chân B và chân B và chân E nhá các bạn nhá. Hơi che đồng hồ đi. Đồng hồ nó hơi ánh nha. Đây nhá. Đây các bạn nhìn này, giò này. 0,084 này. Đây nhá. Mình nhấc ra rồi mà giò với chân B này thì lỗi vì xử lý rồi nha các bạn nha. Tại sao mà lỗi vì xử lý đây các bạn nhìn thấy cái chân này mình đo để thông mạch này. Đây. Đấy. Dò vào chân vi xử lý rồi thì đấy, cái chân tải nó ra đấy. Các bạn thấy nó dò rồi thì con này là lỗi khiển này các bạn nhá. Đây mình đo là có 80, 81, 82 ohm này này. Đấy. Đấy nhiều bạn cứ bảo H3 là chết quạt đấy. Thấy trên trên mạng người ta hỏi thì cứ phán H3 lỗi cảm biến này, lỗi chết quạt này, lỗi đơn giản lắm này. Tôi gửi cho cái quạt là xong. Đây, các bạn đừng gửi cho người ta cái quạt này ạ. Đây. Chập vi xử lý luôn này. Đấy, dò đấy nhá. Đây là mình thực tế pan thực tế nhá. Tế mình sờ nhá. Cái này thì mình sẽ kiếm cái khiển khác. Cái khiển khác này mình thay cho khách hàng thôi. Thay khiển khác, cái bo công suất này nó chạy ok nha các bạn nhé. Đây, khi mình nhấc ra rồi nha, mình đo các bạn là mình đo thêm điện áp với cái con tụ cấp nguồn cho đấy vẫn tụt nha các bạn nhé. Nó bị lỗi chân vi xử lý rồi thì nó tụt là cái chuyện rất bình thường. Con này chết vi xử lý nhá. Chết ở nhiều dạng lắm, chết theo cái kiểu dạng dò vi xử lý nó không hề cắm nhầm nhá. Mạch này chưa hề cắm nhầm, mạch còn zin đét luôn này các bạn này. Hỏng nhá. Ban rất là thực tế nhá, rất mất thời gian nhá. Cái này thì mình kiếm bo mình thay khác cái bo khác cho khách hàng thôi. Đây mình zoom lại con Q4 này. Q4 mình nhấc ra đây mình không cần đo, mình chỉ cần đo cái chân B và chân E này. Đấy dò đấy. Đã dò mà riêng con chan nào mà đã dò hoặc chi ác các bạn sửa mà đã dò vào chân vi xử lý thì nó chỉ có chết. Nên các bạn không mất thời gian nữa nhá. Cái này mình sẽ kiếm bo mà thay khách hàng nhá. Video mình xin kết thúc tại đây nha. Cảm ơn các bạn nhé. Mất khá nhiều thời gian mà
công nó vô ích luôn đấy. Các bạn nhớ like video cho mình nhé. Cảm ơn các bạn mọi người nhé.